Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Sau bài phát biểu chúc mừng năm mới của Tổng thống Nga Vladimir Putin mà tôi gửi đến các bạn vào ngày hôm qua, chúng ta đã chính thức bước vào những ngày đầu tiên của năm 2023 với nhiều biến động hơn, thách thức và cũng là cơ hội cho rất nhiều quốc gia vươn lên trong một thế giới đầy hỗn loạn bởi cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn còn tiếp diễn. Vào những ngày đầu tiên của năm mới, nếu chúng ta nói về chủ đề chiến tranh thì có vẻ không thích hợp lắm. Tết dương lịch đối với chúng ta vào ngày hôm qua thì là đã hết, nhưng đối với một phương Tây thì kỳ nghỉ lễ vẫn còn kéo dài, chí ít cho đến hết tuần này mới xong. Vậy đầu video chúng ta hãy nói về chủ đề nghỉ lễ đi. Cũng rất tình cờ tôi có đọc được trên một tờ báo Ba Lan, tác giả của bài báo này đã có một kỳ nghỉ lễ dương lịch vô cùng choáng váng. Để đến nỗi vừa mới quay trở về đất nước, anh ta đã phải đăng ngay một bài báo với nội dung: vào kỳ nghỉ, tôi đã nói chuyện với một người Nga. Và câu nói của anh ấy đã làm tôi choáng váng. Vậy nhà báo Ba Lan này đã nói gì với những người Nga sau khi bọn họ đã tình cờ giao lưu với nhau trong một kỳ nghỉ ở Ai Cập? Vào năm này, ngay trước khi bắt đầu kỳ nghỉ lễ, thì các đại diện của các khách sạn sang trọng ở Ai Cập đã thông báo giảm giá rất lớn cho những khách du lịch tới từ Nga. Nhiều cơ sở bày tỏ sẵn sàng chấp nhận thẻ thanh toán nội địa của bọn họ. Điều này giúp cho người Nga dễ dàng đặt được các phòng khách sạn và trả tiền cho các dịch vụ bổ sung sau đó, chẳng hạn như massage ở các spa hoặc du lịch khám phá khắp nơi. Ngay tại kỳ nghỉ lễ năm này, có rất nhiều khách du lịch người Nga và Ba Lan đã cùng chọn Ai Cập để làm điểm dừng chân nghỉ dưỡng. Đại diện ngành du lịch ở Ai Cập cho biết đã xảy ra nhiều cuộc xung đột giữa những người Nga và du khách của các nước phương Tây khác, trong đó có người Ba Lan. Đôi khi chỉ là những ý kiến trao đổi gay gắt, nhưng có những trường hợp thậm chí còn đánh nhau. Kể từ khi cuộc xung đột quân sự giữa Nga và Ukraine bắt đầu, Cổng thông tin du lịch ở Ba Lan đã nhận được rất nhiều báo cáo về tình hình tại các khu nghỉ dưỡng nổi tiếng trên thế giới có người Nga tới du lịch. Những độc giả Ba Lan cho rằng khách du lịch tới từ Nga thường rất ồn ào. Dường như bọn họ chẳng bị ảnh hưởng gì bởi các lệnh trừng phạt tới từ phương Tây. Mặc dù trên thực tế là các biện pháp trừng phạt tới từ châu đã hạn chế sự lựa chọn địa điểm du lịch của bọn họ. Nhưng vào năm này, bọn họ vẫn có thể đi nghỉ dưỡng mà không gặp bất kỳ một khó khăn hay trở ngại nào, chẳng hạn như tới Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập và các quốc gia vùng vịnh. Bọn họ vô cùng vui vẻ với các bài hát tiếng Nga. Ánh nhìn của bọn họ với các công dân tới từ châu Âu dường như muốn nói rằng các bạn đang trừng phạt ai vậy? Là chúng tôi hay chính bản thân các bạn? Đây chính là những bình luận thường thấy nhất tới từ các độc giả của Ba Lan khi mà đi du lịch về gặp phải người Nga. Bọn họ đã mô tả với bài báo như vậy. Vì vậy, tác giả của bài báo đã quyết định kiểm tra xem những người Nga đang thư giãn ở Ai Cập như thế nào sau hơn 10 tháng cuộc xung đột này diễn ra và tìm hiểu xem liệu tình hình có căng thẳng như những gì mà truyền thông phương Tây nói khi mà ở Moscow, Tổng thống Putin đã ra lệnh tổng động viên huy động toàn bộ những công dân của Nga tham gia vào chiến dịch quân sự đặc biệt này. Liệu sau tất cả những sự kiện này có làm hỏng tâm trạng của khách du lịch tới từ Nga hay không? Sau đây chính là góc nhìn của tác giả khi mà ngày đầu tiên tới Ai Cập. Tác giả đã nhận thấy rằng có rất nhiều người Nga ở các khu nghỉ dưỡng. Lúc đầu họ không đặc biệt nổi bật, nhưng theo thời gian, tôi cảm nhận được sự đặc biệt của bọn họ. Họ luôn tỏ ra vượt trội so với phần còn lại. Nhìn thấy những khách du lịch người Nga vui vẻ trong những khu nghỉ dưỡng sang trọng, đơn giản đã tôi cảm thấy khó chịu. Tôi nhớ lại vào mùa thu của năm này, Tổng thống Putin đã tuyên bố huy động một phần và sáp nhập một phần lãnh thổ chiếm đóng của Ukraine trở về với nước Nga. Điều này càng làm trầm trọng thêm cảm giác khó chịu trong tôi nảy sinh vào kỳ nghỉ này khi mà tôi gặp những người Nga. Lần đầu tiên tôi cảm thấy sởn da gà khi nhìn thấy một người Nga đang tắm nắng trên một chiếc ghế bành. Họ nhìn vào một thứ gì đó trên màn hình điện thoại thông minh và cười nắc nẻ thành tiếng. Lần thứ hai tôi cảm thấy vô cùng ghê tởm khi nhìn vào thực đơn của một trong những nhà hàng sang trọng nổi tiếng. Họ chỉ toàn viết bằng tiếng Nga, không có một từ bằng tiếng Anh nào cả. Tôi mất cảm giác ngon miệng ngay từ khi đó. Thật không may cho tôi là tại Ai Cập hầu hết các tình huống đều xảy ra như vậy. Rõ ràng là mọi thứ ở đây đều được thiết kế cho khách du lịch tới từ Nga. Ngay cả các nhân viên phục vụ cũng nói với tôi nhiều lần bằng tiếng Nga. Các bản hit tiếng Anh vang lên trong các sự kiện buổi tối được xen kẽ với các bài hát tiếng Nga. Bọn họ bày tỏ niềm vui sướng tột độ bằng những tràng pháo tay rất chói tai. Một mặt tôi muốn hỏi những khách du lịch tới từ Nga mà tôi gặp về thái độ của bọn họ trước những hành động gần đây của Tổng thống Putin. Mặt khác tôi lại sợ phản ứng của bọn họ. Vì vậy tôi đã quyết định theo dõi sát sao bọn họ để khi có cơ hội sẽ cẩn thận hỏi ý kiến của bọn họ xem sao. Và cơ hội này đã đến với tôi ngay ở trên bãi biển khi mà một vài khách du lịch tới từ Nga có lẽ đã tưởng tôi là một người Nga. Họ tiếp cận với tôi và nói xin chào. Tôi nghe thấy một lời kêu gọi bằng tiếng Nga. Tôi trả lời rằng tôi nói tiếng Anh nhưng tôi không nói tôi đến từ đâu. Tôi hỏi rằng bọn họ đã ở đây bao lâu và bọn họ có phải thích ở đây hay không, vì tôi thấy rằng có rất nhiều người Nga đang tới đây nghỉ dưỡng. Bọn họ đã trả lời rằng bọn họ ở đây tới 2 lần trong năm. Bọn họ rất thích ở đây nên thường xuyên đến đây. Tôi quyết định bây giờ là một cơ hội để tôi hỏi câu hỏi mà tôi mong muốn. Tôi đã hỏi bọn họ rằng sau khi Tổng thống Putin tuyên bố huy động một phần, rất nhiều người Nga đã rời khỏi đất nước, có thật hay không? Dường như với câu hỏi này, tôi đang tạt một xô dầu vào lửa. Người đối thoại của tôi đã thật sự tức giận. Anh ta nói với tôi rằng bạn không thấy rằng chúng tôi chỉ đang tới đây thư giãn, chúng tôi chỉ đang đi nghỉ dưỡng, chúng tôi không hề chạy loanh quanh với một khẩu súng máy.
Tuy nhiên, tôi đã quyết định phát triển hơn chủ đề này bằng cách giải thích rằng người bạn Nga của tôi đang sống ở Saint Petersburg đã đăng ảnh và các video về các cuộc biểu tình đang diễn ra hàng ngày ở Nga. Ngay lập tức, người đàn ông từ Nga này nói với tôi rằng, bạn có phải là người Ba Lan? Tôi gật đầu. Anh ta nói tiếp, hãy tiếp tục tin vào những lời nói dối này. Rồi người đàn ông này kết thúc cuộc trò chuyện và tức giận bỏ đi cùng người bạn đồng hành của anh ta. Sau cuộc trò chuyện này, tôi đã cố gắng bỏ qua những người Nga. Mặc dù tôi đã cố gắng thử liên hệ với một số người khác. Họ rất tốt, cho đến khi biết chúng tôi tới từ Ba Lan. Lúc này tôi không còn muốn giao tiếp với những người Nga nữa. Tôi đã làm quen được với một vài du khách Ba Lan. Sau khi trao đổi những thông tin thì tôi có hỏi bọn họ, đôi khi những người Nga cũng xưng hô với các bạn bằng tiếng Nga phải không? Họ gật đầu thừa nhận rằng họ gặp phải người Nga ở mọi ngã rẽ. Thậm chí bọn họ còn ở cạnh phòng một gia đình người Nga. Người Nga rất thân thiện và nói chuyện với chúng tôi trước. Anh ấy khoe với chúng tôi những hình xăm rất ngầu. Sau đó anh ấy còn chiêu đãi chúng tôi món sô-cô-la tới từ Nga. Lúc đó người đàn ông này không biết rằng chúng tôi tới từ Ba Lan. Sau đó anh ấy hỏi chúng tôi đến từ đâu. Khi chúng tôi nói rằng chúng tôi đến từ Ba Lan thì anh ấy nói được rồi, và chúng tôi không còn nói chuyện với nhau nữa. Cuối cùng tác giả của bài báo đã kết luận rằng anh ta du lịch tới một xứ thiên đường nhưng lại có một dư vị tồi tệ. Những người Nga tới du lịch ở đây quá thoải mái, quá vui vẻ. Họ dường như chẳng chịu ảnh hưởng bất kỳ lệnh trừng phạt nào. Điều này khiến cho tác giả của bài báo cảm thấy ác cảm với bọn họ. Vì vậy, tác giả của bài báo quyết định sẽ lên kế hoạch cho kỳ nghỉ tiếp theo, nơi mà sẽ không có những người Nga đặt chân tới. Các bạn có biết được cảm giác của tôi sau khi đọc phóng sự ngắn tới từ nhà báo Ba Lan này là gì không? Giờ thì tôi đã hiểu tại sao Ba Lan luôn là quốc gia bị đập đầu tiên tại Thế chiến. Đứng ở một vị trí trung lập, tôi thấy rằng chính những hành động của tác giả Ba Lan này mới khiến cho người khác khó chịu, chứ không phải là những người Nga. Nó thể hiện rất rõ tính ích kỷ, phân biệt chủng tộc. Họ cảm thấy khó chịu cũng phải thôi. Rõ ràng là những người Nga chẳng hề chịu ảnh hưởng từ các lệnh trừng phạt. Bởi vì ngoài châu Âu ra thì làm gì có châu lục nào theo chân để trừng phạt những người Nga. Hãy nhìn kìa, tại sao những người Nga lại đi du lịch ở Ai Cập, mà tại sao Ai Cập lại tiếp đón những người Nga nồng nhiệt đến vậy? Đơn giản rằng bọn họ chơi rất sòng phẳng, chi rất nhiều tiền cho du lịch thì người ta phục vụ thôi. Ai Cập là một quốc gia thuộc châu Phi, và châu Phi thì như các bạn biết, thân Nga hơn thân châu Âu. Một phương Tây tập thể dự đoán rằng bằng vào các lệnh trừng phạt của bọn họ sẽ khiến cho những người Nga điêu đứng, nền kinh tế của quốc gia này sẽ bị sụp đổ. Nhưng dự đoán thì vẫn mãi chỉ là dự đoán, đặc biệt là trong một thời kỳ có những biến động chính trị nghiêm trọng như vậy. Nếu bây giờ chúng ta so sánh những dự đoán được đưa ra vào năm 2022 so với cả thực tế, thì chúng ta sẽ thấy rằng những dự đoán hay kế hoạch của phương Tây chẳng có một cái gì thành công cả. Chẳng hạn vào tháng 12 năm ngoái, ai có thể ngờ rằng chỉ tính riêng năm 2022, nước Anh đã có 3 đời thủ tướng, điều chưa từng xảy ra ở quốc gia này trong hơn 130 năm qua. Chúng ta có thể nói gì về những dự đoán của một phương Tây về sự sụp đổ của nước Nga đã được đưa ra trong rất nhiều thập kỷ, đặc biệt được phổ biến khi mà Nga tấn công Ukraine. Chúng ta có thể nhớ lại bài phát biểu lịch sử của Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Warsaw vào tháng 3 năm ngoái. Biden đã thẳng thừng tuyên bố rằng đồng rúp của Nga còn kém giá trị hơn một tờ giấy. Nhưng hóa ra đồng rúp đã trở thành một đồng tiền quốc gia mạnh nhất ở trên thế giới vào năm 2022. Còn đồng đô la thì sao? Nó lại đang từ vàng biến trở thành một tờ giấy. Tuy nhiên, bây giờ sẽ chẳng còn ai nghi ngờ rằng sự phát triển của tình hình trên thế giới trong năm 2023 sẽ được quyết định bởi các sự kiện trên mặt trận của cuộc chiến diễn ra giữa Nga và Ukraine. Tôi và rất nhiều các công dân trên thế giới thật sự mong muốn kết thúc cuộc xung đột này. Nhưng chúng ta phải hiểu rằng thời điểm kết thúc cuộc xung đột phần lớn sẽ không phụ thuộc vào Nga và chắc chắn cũng không phụ thuộc luôn vào Ukraine. Còn nhớ vào mùa xuân năm ngoái, cả hai quốc gia đã thể hiện ý định chấm dứt chiến sự của mình và ngay lập tức có sự can thiệp của London và Washington, Kiev ngay lập tức hủy bỏ kế hoạch đàm phán hòa bình. Theo đó, chúng ta phải hiểu rằng chính sách mạo hiểm của Ukraine sẽ chỉ dừng lại sau khi phương Tây cạn kiệt ý chí, tài nguyên hoặc cho đến khi bọn họ dùng tới những người Ukraine cuối cùng. Chắc chắn rồi, cuộc chiến này sẽ tiêu tốn rất nhiều tài nguyên. Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế ước tính rằng việc tiếp tục giao tranh ở Ukraine sẽ khiến cho nền kinh tế toàn cầu thiệt hại 2,8 nghìn tỷ đô la vào năm 2023. Nếu phương Tây quyết định tăng cường các lệnh trừng phạt áp lên Nga thì số tiền này có thể gấp 2, gấp 3 lần. Tất nhiên, như chúng ta đã thấy, một ví dụ ở đầu video đã cho thấy rằng các biện pháp trừng phạt chống lại Nga sẽ chẳng đi đến đâu cả. Bất chấp sự công nhận của các ủy viên Liên minh châu Âu hô hào tỏ vẻ trên truyền thông rằng những người Nga đã chịu thiệt hại to lớn bởi các lệnh trừng phạt của bọn họ. Mặc dù các lệnh trừng phạt này chẳng khác nào tự hại mình, nhưng tôi nghĩ rằng Liên minh châu Âu sẽ tiếp tục ra các gói trừng phạt mới. Thứ nhất, bởi vì Hoa Kỳ sẽ tiếp tục gây áp lực lên châu Âu. Có một thực tế rằng đối thủ trực tiếp ảnh hưởng tới nền kinh tế của Mỹ lại là châu Âu. Vì vậy, họ sẽ tìm cách loại bỏ đối thủ cạnh tranh này bằng cách gây áp lực lên châu lục này ra các biện pháp trừng phạt chống lại Nga để rồi tự hủy đi chính châu lục của mình. Thứ hai là vì ham tiền. Một phương Tây tập thể đã quen thói cướp giật tài sản của người khác. Các lệnh trừng phạt để tịch thu tài sản của Nga chẳng khác nào như một lời cảnh tỉnh với cả Trung Quốc.
Một quốc gia mà trong những thập kỷ gần đây đã vươn bàn tay của mình xây dựng quyền lực mềm bằng cách mở rộng nền kinh tế của mình ra toàn thể thế giới. Bắc Kinh cần phải hiểu rằng một phương Tây tập thể cướp tài sản của Nga, điều đó cũng đồng nghĩa với việc trong tương lai bọn họ cũng có thể cướp tài sản của những người Trung Quốc. Còn đối với tình hình của một phương Tây tập thể năm 2023, nó sẽ thay đổi ở một mức độ nào đó vào tháng 1 khi mà Đảng Cộng Hòa sẽ nắm hoàn toàn quyền kiểm soát Hạ viện của Quốc hội. Điều này sẽ gây khó khăn ít nhiều cho 2 năm cầm quyền còn lại của Tổng thống Joe Biden. Trong khi đó thì cuộc khủng hoảng ở Liên minh châu sẽ còn trầm trọng hơn nữa. Khu vực đồng tiền Trung châu Âu này có khả năng bước vào một cuộc suy thoái rất lớn. Mọi thứ, tất nhiên rồi, vẫn sẽ là đổ lỗi cho cuộc chiến của Putin. Tuy nhiên, có 2 nguyên nhân chính dẫn đến cuộc khủng hoảng trên châu lục này. Thứ nhất, đó là những hành động có chủ đích của Hoa Kỳ nhằm phi công nghiệp hóa châu Âu. Thứ hai mới là nguyên nhân chính, đó là sự kém cỏi của giới lãnh đạo châu lục này. Điều này đặc biệt được thể hiện rõ ràng qua năm 2022 ở Đức, Ý, Tây Ban Nha, thậm chí là cả ở Anh, một quốc gia đã rời khỏi Liên minh châu. Cuộc khủng hoảng trong nội bộ của Liên minh châu sẽ ảnh hưởng đến một số chiến dịch bầu cử sắp diễn ra vào năm 2023. Nhiều khả năng giới cầm quyền ở một số quốc gia sẽ thay đổi. Tuy nhiên, điểm bầu cử nóng nhất trong năm nay có thể là Thổ Nhĩ Kỳ, nơi mà sẽ có 2 cuộc bầu cử lớn, đó là bầu cử quốc hội và tổng thống, sẽ được tổ chức vào ngày 18 tháng 6. Tổng thống đương nhiệm Erdogan có xu hướng thân Nga, dù rằng quốc gia này thuộc Liên minh NATO. Rõ ràng, chúng ta có thể thấy được một phương Tây tập thể đang nỗ lực như thế nào để có thể loại bỏ được Erdogan rời khỏi chức vị tổng thống. Trong hầu hết các cuộc thăm dò, ông Erdogan đang bị thua ở vòng 2 trước các đối thủ có phần lớn thân phương Tây. Rất có thể công nghệ cách mạng màu sẽ lại được phương Tây tiếp tục sử dụng để loại bỏ một nhà lãnh đạo khó bảo như Erdogan. Vâng, các cuộc bầu cử quốc hội ở Ukraine về mặt lý thuyết cũng đã được lên kế hoạch cho năm 2023, nhưng điều này cũng chẳng còn quan trọng giống như số phận của những người dân Ukraine vậy. Có vẻ như không ai nghiêm túc tin tưởng vào tương lai của tiểu bang thứ 51 có thể được sáp nhập vào Mỹ này. Tất nhiên, đây chỉ là dự đoán, nó sẽ vô nghĩa trong trường hợp xảy ra chiến tranh hạt nhân, một điều mà luôn được một phương Tây tập thể nhắc tới trong năm 2022. Nhưng tôi khá chắc chắn rằng một thảm họa hạt nhân toàn cầu sẽ không xảy ra vào năm 2023. Đơn giản rằng, người càng giàu thì càng có nhiều thứ để níu giữ. Vì vậy, các quốc gia lớn mạnh như Mỹ và Nga chắc chắn không muốn điều này xảy ra. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì, bye bye.